Rồi, hello mọi người. Hôm nay mình sẽ đóng một cái sạc dự phòng pin 217 nha, 2 cell. Đây là giá của mình mua cái bóc sạc dự phòng để đóng ha. Thì nó khá là rẻ anh em ha. Tại mình thấy nó có hỗ trợ sạc nhanh. Và giá nó chỉ có 100 mấy cho cái bóc này thôi. Nó nhỏ gọn nữa. Nên là mua về đóng thôi. Giờ đóng cái sạc dự phòng thì nó quá dễ anh em ha. Nhà anh em không có mấy hàng cell pin thì cũng có thể đóng được. Bằng cách là mình mua cái loại chì hàng tốt tốt một chút thì mình hàng được thôi, không cần phải mấy hàng cell pin đâu nha. Rồi đây là cái bóc sạc dự phòng mình mua trên Shopee đây. Thì nó có một cái vỏ này, mạch mạch này nó có một cổng Type C, một cổng USB và đồng thời có hàng thêm một xì cáp nữa. Rồi vỏ mạch để xem đây có gì. Đây có mấy cái mặt nắp với mấy con vít. Đây có 3 con vít này. Ở đây thì mình có chuẩn bị sẵn 2 cell pin 217. Cell này mình đã đóng sẵn kẽm hai bên để cho nó cố định. Anh em không có thì hàng dây đồng và chích miếng keo nến ở đây cho nó cứng cũng được. Đây là pin 186 này, pin 217 này. Đó, anh em có sự so sánh ha. Đó, 217 nó lớn hơn chút xíu. Thì cái bóc này nó vừa đủ 2 viên pin luôn anh em. Đó, ở trên đây là cái men nữa là vừa. Rồi thì tiến hành lắp thôi anh em ha.